Chào mọi người, đã bao giờ mọi người thắc mắc ở vị trí của mình ở bên kia trái đất sẽ là ở chỗ nào không? Tất nhiên chúng ta không thể nào mà đào xuyên thủng qua trái đất được. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu với mọi người một số plugin nó gọi là mất phí của Google Earth để chúng ta có thể xác định được cái vị trí mà cái tâm đối xứng của bên kia trái đất chúng ta nó ở chỗ nào. Ở đây thì mình đang đặt thử tâm trái đất của Hà Nội, thì bên kia nó đang ở chỗ nó lại thuộc về Thái Bình Dương nha các bạn. Vì vậy đây điểm về Hà Nội đối xứng với Hà Nội ở bên kia sẽ là một điểm ở Thái Bình Dương ở gần Nam Mỹ. Thì đây là một cách mọi người sẽ rất là thắc mắc cái vị trí của mình nó đang sẽ ở vị trí nào ở so với bên kia trái đất, đúng không? Chúng ta tất nhiên không thể nào xuyên thủng nó được. Thì vậy hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người qua một cái plugin nó mất phí một chút. Đây, ví dụ ở đây mình đặt cái đây mình đặt thử cái sân bay Tân Sơn Nhất đi, đúng không? Thử đối diện bên sân bay Tân Sơn Nhất cái bên kia trái đất sẽ là chỗ nào. Thì hôm đây mình sẽ đặt thử cái vị trí đây. Đối diện với sân bay Tân Sơn Nhất thì bên kia của trái đất nó sẽ là vị trí nào. Ví dụ ở đây mình đặt Tân Sơn Nhất đi. Ok, Tân Sơn Nhất mình phải cho nó ra một cái thư mục khác. Đây, ở đây sau khi mọi người sử dụng mọi người tạo một cái like như này thôi, thì mọi người nhấp vào đây cho mình, mọi người ấn share blast add này. Đấy, mọi người lưu ý giúp mình là mọi người lưu ở chế độ KML nhé, không được lưu ở chế độ KMZ, được chưa? Sau khi mọi người ấn vào đây cho mình mọi người share vào lại thì mọi người vào cái website này. Cái website này là website mất phí nha mọi người. Mọi người ấn vào cái chức năng chọn tệp cho mình, được chưa? Mọi người ấn vào chức năng chọn tệp, sau đó mọi người nhấp vào cái file KML vào rồi đấy, mọi người chỉ cần ấn chữ tải lên. Khi mà Chrome báo là bạn có muốn tải cái tệp này không thì các bạn cứ ấn giữ lại và sau đó nó sẽ mở ra cho chúng ta. Ở đây thì mình đặt thử đây, mình đổi tên nó về Tân Sơn Nhất đi cho nó TSN. Thì khi mà mở Google Earth lên thì mọi người sẽ thấy đằng sau cái Tân Sơn Nhất này, đây đằng sau Tân Sơn Nhất đối xứng với Tân Sơn Nhất nó là một cái địa điểm ở Colombia. Đây mình bật thử đó. Đây là ở Peru. Đằng sau một địa điểm của ấy thì nó lại ở Peru. Còn đằng sau một điểm nữa ở Hà Nội thì nó lại là ở trên Thái Bình Dương. Thì hôm nay mình sẽ thử xem ở vị trí ở Đà Nẵng thì nó ở chỗ nào nhá. Rồi tiếp tục mình thử vị trí ở Đà Nẵng thì nó ở chỗ nào. Các bạn cứ làm tương tự như vậy thì sẽ có kết quả. Đây mình sẽ thử một số điểm ở khu vực này để xem đối xứng của Việt Nam ở bên kia thì là vị trí nào. Đây mình tạm dừng. Và như vậy một điểm đối diện của Đà Nẵng thì nó vẫn nằm trên đất của Peru. Vì vậy mà có khả năng Cà Mau sẽ ở vị trí số này và Hà Giang cái tầm vị trí thứ này. Khi đấy chúng ta sẽ có một cái hình chữ S của bản đồ Việt Nam theo kiểu chiều như thế này ở bên kia trái đất. Thì đây là một trong những plugin khá là hay mà chúng ta phải mất phí thì mới có thể sử dụng một số các dịch vụ như thế này. Thì mình cũng xin chia sẻ với mọi người luôn. Đó, ở đây là bên tâm trái đất bên Việt Nam, còn ở bên kia thì là bên Peru. Thì đối diện với Việt Nam ở bên kia trái đất đó chính là Peru nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này.